course. We will have study clubs, master classes, online webinars for you to learn a lot more, I hope, and that way you'll be able to treat more and more complex cases. Thì cũng giống như là với khi chúng ta học về mắc cài ấy, chúng ta không thể học trong 2 ngày đã xong hết mọi thứ. Thì với Invisalign cũng thế, thì 2 cái ngày của cái khóa TC1 này chỉ là những cái kiến thức cơ bản nhất, những cái khái niệm cơ bản nhất để cho các bác sĩ có thể bắt đầu bằng những cái bệnh nhân đơn giản của mình. Và sau cái 2 cái buổi TC này thì các bác sĩ còn rất là nhiều các cái buổi học khác, ví dụ như là có buổi TC2, Study Club, webinar. Thì dần dần qua những cái buổi học đấy các bác sĩ sẽ có thêm những kiến thức về Invisalign để các bác sĩ có thể làm những bệnh nhân phức tạp hơn. So yesterday we introduced the clean check and we spoke about the 5 steps to assessment, but we didn't really talk about yet the modification. How do we modify our clean check when we get the first clean check back? So let's address that. Ngày hôm qua chúng ta nói về clean check này, về 5 bước chúng ta review clean check, và chúng ta chưa nói đến cái phần mà chúng ta chỉnh sửa những clean check như thế nào, thì hôm nay cô sẽ dạy chúng ta cái cách đó. So remember from yesterday, and I'm not translating this, well, Dr. Umbrella can translate it into Vietnamese, but the five steps that you really need to consider in order to feel safe about clean check. Initial bite, make sure the bite set's correct. Final occlusion and alignment. For you, if we get this bit right, final occlusion and alignment, that's 90% of your clean check. Because these days the mechanics are, I don't want to say automatic, but the defaults are very, very high. So final occlusion and alignment, if you have this looking good, that's most of your work. IPR, attachments and aligner features, and staging. Thì nhắc lại, đây là 5 bước để chúng ta kiểm tra clean check. Hôm qua cô nói cái bước thứ nhất là chúng ta kiểm tra cái khớp cắn đầu tiên có đúng không. Cái bước thứ hai là chúng ta kiểm tra cái sự làm thẳng và cái khớp cắn cuối cùng. Và bởi vì là bây giờ các cái công nghệ nó ngày càng phát triển, thì nên là nếu mà cái clean check, cái khớp cắn cuối cùng trên clean check chuẩn, thì ở thực tế trên lâm sàng ấy, thì có thể giống đến 95% trong clean check. Cái bước thứ ba chúng ta kiểm tra cắt kẽ, bước thứ tư là kiểm tra attachment và các cái tính năng của khay khác, và bước thứ 5 là chúng ta kiểm tra cái staging, các cái cách mà răng được chuyển. So as I said, this is where doctors who are starting to use Invisalign need to concentrate. And this is what you do every day. If you treat fixed appliances, you are good at evaluating the treatment goal. So all you need to know now is how to translate that to the technicians. Cái bước thứ hai, cái bước kiểm tra khớp cắn cuối cùng thường là cái bước mà các bác sĩ cũng quan tâm nhất, và nó cũng là cái bước mà chúng ta phải làm hàng ngày với bệnh nhân mắc cài của chúng ta. Cái nhiệm vụ của chúng ta thì làm nào chúng ta chuyển hóa cái cách mà chúng ta kiểm tra trên bệnh nhân lên trên clean check nữa. So modifications. How do we go about changing any one of those 5 steps? Vậy thì cái modification tức là cách tạo ra sửa đổi thì làm nào chúng ta sửa đổi trên clean check? The first one, bite set, is really done efficiently most by photos and by text, right? Just writing to the technician, please reset my bite according to new photos. Khi mà chúng ta muốn chỉnh sửa cái bước đầu tiên, tức là cái khớp cắn đầu tiên á, thì có 2 cách. Một là chúng ta sẽ gửi lại các cái hình ảnh mới, hai là chúng ta sẽ text, chúng ta sẽ nhắn tin cho kỹ thuật viên là xin hãy làm lại cái khớp cắn mới dựa trên những hình ảnh mới chúng tôi gửi. You very rarely have to do this, very rarely. Chúng ta rất là ít khi phải làm cái bước này. The second, final occlusion and alignment, by text is the most efficient. Describe what you want, and then when it gets much closer, and when you get better with clean check and familiar with the 3D tools, because that takes time to learn, then you can do a few minor changes with 3D. There are many Invisalign doctors today that don't use 3D because it's something relatively new in Invisalign software. Traditionally, it was always writing to the technician. And doctors begged and begged the company, please make us 3D tools. We want to move the teeth, not just the technicians. So they brought 3D tools in, and it's kind of double-edged because it takes time to learn how to use them and take time to use them. And if you know how to describe to the technician well, then you actually don't need to use the 3D. So it's an option for you, but the first big changes by text, and then if you want to and learn more about clean check, 5 movements like you saw me doing yesterday with the doctor's clean check, with the 3D. Thì cái bước thứ hai chúng ta kiểm tra cái khớp cắn cuối cùng. Thì nếu chúng ta muốn thay đổi cái khớp cắn cuối cùng ấy, thì cách
mà đơn giản nhất là chúng ta hãy nhắn tin với kỹ thuật viên và chúng ta miêu tả những cái mà chúng ta muốn thay đổi. Sau này khi chúng ta làm nhiều, chúng ta cái clean check gần sát với cái mong muốn của chúng ta rồi, và cái thứ hai chúng ta cũng giỏi hơn, chúng ta có kinh nghiệm hơn, chúng ta giỏi hơn sử dụng cái 3D control, chúng ta có thể tự mình dùng cái 3D control để chỉnh sửa. Và có rất là nhiều các bác sĩ đã làm IMG rất là lâu năm nhưng mà họ lại không bao giờ họ sử dụng cái 3D control cả, bởi vì là ngày xưa thì IMG không có cái tính năng này và bác sĩ chỉ có một cách duy nhất đó là comment với kỹ thuật viên thôi. Tuy nhiên là rất nhiều bác sĩ họ cứ yêu cầu, họ năn nỉ hãng là phải thêm cái 3D control, nên là cuối cùng là hãng đã quyết định đưa vào. Và tuy nhiên là cái việc đưa cái 3D control vào nó cũng có cái được mất, tức là mất là bác sĩ sẽ phải học thêm, bác sĩ phải bỏ thời gian để nghiên cứu cái đấy. Thế nên là đây là một cái lựa chọn tùy vào các bác sĩ về sau khi mà làm á, các bác sĩ có thể chọn là sử dụng comment hay là sử dụng 3D control là tùy mình. IPR, very quick to do 3D. You saw a video on that yesterday, and you just go to the menu, IPR, and then you can click into proximally increase IPR, decrease IPR, increase spacing, decrease spacing. So that should be very, very quick 3D. You can ask the technician, place 0.2 millimeters IPR between 1.1 and 1.2 to close black triangle. You can ask them, but for me it's much quicker and very easy to learn to do IPR with 3D. Với cái thứ ba là cắt kẽ thì chúng ta có thể tự chỉnh sửa cắt kẽ bằng cái 3D, và chúng ta có thể thêm hoặc là bớt, tăng thêm hoặc là giảm đi cái lượng cắt kẽ cũng như là cái khoảng, giống như là trong cô demo ngày hôm qua ấy. Chúng ta cũng có thể comment và yêu cầu kỹ thuật viên thêm hoặc là bớt IPR cho cắt kẽ cho chúng ta. Ví dụ như là xin hãy cắt kẽ 0,2 mm ở giữa răng 11 và 21 cho tôi. Tuy nhiên là đối với kinh nghiệm cá nhân của cô thì cô thấy rằng là tự chỉnh sửa bằng cái 3D nó dễ hơn rất là nhiều. And the same applies to the attachments. It's much faster to do it in 3D if you want to take off one of the attachments the computer has engineered because maybe aesthetics, put something on the palatal or on a tooth next door. It's much faster because you can do both of those things, IPR and attachment, in real time. You see the changes straight away. But you can still do it by text if you want to. Please place horizontal rectangular attachment on 1.4. But they can place it then anywhere, like high, medium, low. It might not be exactly where you want. So for me, it's easy to grab, drag, and put it on. Remember, optimize attachments only from the computer generation. So you don't click and drag those, but you can take them off. Đối với attachment chúng ta cũng có thể tự chỉnh sửa bằng sử dụng cái 3D, và cô thấy là cái cách này nhanh hơn rất là nhiều. Chúng ta có thể thêm và bớt và thay đổi vị trí góc độ của các attachment. Chúng ta có thể chuyển attachment từ cái răng, từ mặt ngoài và mặt trong, từ răng này sang răng bên cạnh. Chúng ta bằng cái 3D control. Chúng ta cũng có thể text, nhắn tin để yêu cầu kỹ thuật viên đặt, ví dụ như là xin hãy đặt cho tôi một cái attachment hình chữ nhật nằm ngang vào răng 14. Tuy nhiên là khi chúng ta yêu cầu kỹ thuật viên, chúng ta cũng không biết họ sẽ tự chọn cái vị trí họ đặt, và có thể đó không phải là chính xác cái vị trí mà các bác sĩ mong muốn. Thế nên là cái kinh nghiệm riêng của cô là cô hay tự đặt cái attachment. Một cái lưu ý khác là cái optimize attachment ấy, thì là do phần mềm đặt, các bác sĩ không đặt được. Các bác sĩ chỉ có thể chọn là có giữ nó hay là không thôi. And then finally, staging. If you want to modify staging, and you will not be doing this until maybe really complex extraction cases, or a lot of full cast distalization, you would do that by text. There is no way to do that just by 3D. Cái cuối cùng là cái staging, là cái trình tự dịch chuyển của răng ấy, thì chúng ta cũng có thể cũng chỉnh sửa nó. Tuy nhiên là theo cô, chúng ta chỉ nên chỉnh sửa nó với những cái ca phức tạp, những cái ca nhổ răng. Còn nói chung là chúng ta nên theo cái trình tự mà hãng đã đưa ra, và chúng ta chỉ có một cách duy nhất để chỉnh sửa, đó là bằng cách nhắn tin cho kỹ thuật viên. So what does this tell us? It tells us that number one, your first clean check almost never comes back looking with the occlusion that you want. So changes are important. And number two, we need to get very good at talking to the technician, because I'm telling you that text is a very common way and the most popular way still of changing your clean check. Vậy thì những cái điều này cho chúng ta thấy cái gì ạ? Cái thứ nhất là không phải từ là clean check đầu tiên về không phải bao giờ nó cũng hoàn toàn được như là ý chúng ta mong muốn, thường chúng ta sẽ phải chỉnh sửa. Và cái ý thứ hai là chúng ta phải học cách giao tiếp hiệu quả, học cách nhắn tin cho kỹ thuật viên, bởi vì rõ ràng là nhắn tin là cho kỹ thuật viên là một cái cách phổ biến nhất để chúng ta tạo ra các cái chỉnh sửa cho clean check. So how to communicate our changes effectively. This is the key.
Vậy thì làm sao mà có thể giao tiếp được hiệu quả với kỹ thuật viên? So I've got some examples here of just examples of some common changes that I might make. Now, before you start reading each one by one, there is a common element with each one of these. Number one, it's a short sentence. Number two, it's numbered, the request. And number three, it's very simple. What do I want? Where do I want it? And if I can give a reference point, give a reference point. Đây là một số các cái ví dụ các cái comment mà nó khá là hiệu quả đối với kỹ thuật viên. Thì trước khi chúng ta đi vào từng comment thì cô thấy là ở tất cả những comment có 3 cái đặc điểm chung. Đặc điểm thứ nhất là tất cả đều rất là ngắn gọn. Cái thứ hai là đều được đánh số thứ tự rõ ràng. Và cái thứ ba là nó rất là đơn giản, dễ hiểu. Nó nói rõ là mình muốn gì và mình muốn ở đâu, và mình có thể thêm những cái mốc để mình chỉ cho kỹ thuật viên biết. Right, so very simple, short sentence, because this part of the change has to be understood by a technician and then has to be adapted. So we don't want to lose any communication in that change. They have to understand exactly what you mean. If you have very long sentences and very vague, it's harder for them to understand what you want. So try and keep it nice and simple. Vậy tất cả những cái comment này đều phải rất là ngắn và rất là đơn giản thì kỹ thuật viên họ mới hiểu được là họ làm được, sửa được clean check cho các bác sĩ. Nếu các bác sĩ ghi những cái comment mà dài và phức tạp khó hiểu thì có thể kỹ thuật viên sẽ hiểu lầm, họ làm sai. So, you know, at the very beginning, to get something aesthetic, usually we want to make things symmetrical, so that's a key request. Please make our forms symmetric, so that we can then start to set up the contact points on that symmetry of our form. Ví dụ như là cái comment đầu tiên là để chúng ta tạo được cái sự thẩm mỹ thì chúng ta làm cái đối xứng hai bên ấy. Thế nên là comment đầu tiên sẽ là xin hãy tạo sự đối xứng của cung hàm hai bên. We need to have matching talk. Often you'll get a clean check back and the upper teeth here are tipped in and very vertical on one side. Match the talk nicely so that, you know, from the front view, all the talk is again, matching evenly. Chúng ta phải có một cái talk đồng đều, đồng bộ giữa hai cái bên, vì đôi khi là kỹ thuật viên họ gửi clean check về một bên talk cung băng bên phải và bên trái không giống nhau, nó rất là ảnh hưởng đến thẩm mỹ. Give a reference to. If there's a tooth that you like, just ask the technician to match the other tooth with that tooth. That's very easy for the technician to do. Và tốt nhất chúng ta nên có một cái mốc. Nếu mà chúng ta có một cái răng mà chúng ta thấy ổn rồi thì chúng ta có thể dùng cái răng đấy để làm mốc để chỉ cho kỹ thuật viên làm cái răng còn lại giống như thế. To protect the periodontium or the bone, or if you've got patients with very protrusive teeth, it's a nice to if you're looking at the staging and the teeth go whoop and then all the way back. You can't always have that because of the bone. So if you see when you're checking the 5th step staging, just ask to minimize round trip, right? This is round trip. Để bảo vệ cái môi nha chu, và tất nhiên là đặc biệt ở những cái bệnh nhân mà hôi nhiều ấy, thì đôi khi chúng ta sẽ thấy là cái cách di chuyển của kỹ thuật viên, họ sẽ đưa răng đi ra này, xong họ lại kéo răng đi vào. Thế nên là nếu chúng ta muốn hạn chế cái điều đấy, chúng ta sẽ yêu cầu là hạn chế cái round tripping. And if you have, again, a very protrusive profile or a tooth that you don't want to procline anymore, tell the technician that's your anterior limit. So anterior limit for the lower arch is 4-1. Anterior limit for the upper arch is 1-1. And then that means they won't do that. They won't do the round tripping, and the final position will not be any further forward than the anterior limit that you give them. So particularly in Vietnam, when you don't want to procline very often, an anterior limit is very useful for the technician. Trong trường hợp mà các bác sĩ chúng ta không muốn bệnh nhân hô hơn, đưa ra ngoài hơn nữa, răng ngả hơn nữa, thì chúng ta có thể cho kỹ thuật viên biết cái giới hạn phía trước của mình muốn. Ví dụ như là dạng phía trước là không được đưa các răng quá răng 4-1 hoặc là răng 1-1, thì lúc đấy kỹ thuật viên họ sẽ hạn chế cái việc round tripping và họ sẽ không đưa bất cứ cái răng nào đi quá cái giới hạn phía trước của các bác sĩ. Đặc biệt ở Việt Nam chúng ta có nhiều trường hợp hô, chúng ta không muốn bệnh nhân đưa răng phía trước nữa. The next 3 are examples of what we would say in a more complex case. For example, please distalize to superclass 1.
What kind of case would be asking the technician to do that in? Ba cái comment sau thì chúng ta sẽ áp dụng cho những ca phức tạp hơn một chút. Cái comment thứ 5 là xin hãy visa để tạo được khớp cắn siêu hạng 1. Vậy ở cái loại ca nào chúng ta sẽ hay có những comment như thế này? It would be a distalization case, right? So we want to make sure that it doesn't get just to class 1, but super class 1. Do you know what super class 1 is? When the distal buccal cusp of the upper superior contacting the mesiobuccal cusp of the lower 12-year molar. So it's really a little bit overcorrection of a class 1. Thì tất nhiên là cái comment thứ 5 này chúng ta sẽ dùng trong cái trường hợp di xa, đúng không ạ? Các bác sĩ biết cái khái niệm siêu hạng 1 đúng không ạ? Là chúng ta hơi chỉnh lố, chúng ta chỉnh cái múi ngoài gần của răng 6 hơi về phía sau một chút so với lại cái rãnh ở bên dưới á. Please level lower anteriors and incisors in 3 groups. So we looked at an example of that, the frogging yesterday, only in very, very deep bites. Usually just the anchor attachments are going to work for entry. But if you have a really deep bite and a big overjet, an adult patient, you need all of the mechanics possible, then you can look at the staging separately, incisor canine intrusion, knowing that it's going to increase the number of stages. That's the flip side. Cái comment thứ 6 đó là chúng ta hàn phẳng cái răng cửa và răng hàm dưới bằng cách làm đánh lún ấy, chia thành 3 cái nhóm. Hôm qua cô cũng nói là nếu những trường hợp cắn sâu mà bình thường chỉ cần đánh lún toàn bộ, chúng ta sử dụng attachment là được. Tuy nhiên là những cái trường hợp cắn sâu quá nặng, tất nhiên là chúng ta nên staging, chúng ta phân chia cái sự đánh lún ra thành răng nanh và răng cửa. So that's more in a big class 2 distalization when you have a lot of stages on the upper, or in an extraction case when you have a lot of stages. And generally a deep bite. Thì đây là những cái comment chúng ta hay gặp ở những cái ca mà hạng 2 mà chúng ta phải di xa rất là nhiều với những ca nhổ răng và những cái cắn sâu. And then the last one would apply anytime that you're translating a tooth more than 3 millimeters. Remember the aligner, just like fixed appliances, is programming the tip. So in order to offset that tip, we program in 3 or 4 degrees of root tip in the direction of movement. So if you're mesializing teeth, the root will be offset mesial. If you're distalizing teeth, the teeth will be offset distal. So that we keep the tooth nice and upright. Cái comment cuối cùng là hãy thêm 4 độ vào cái chân răng, tip chân răng ở phía xa khi mà chúng ta di xa. Giống như hôm qua cô nói, khi mà chúng ta muốn di chuyển tịnh tiến một cái răng nào trên 3 mm thì cũng như là mắc cài một cái chỉ vào má, chúng ta có cái nguy cơ chúng ta bị nghiêng cái răng á, và chúng ta phải bù trừ cái sự nghiêng đó bằng cách là chúng ta chỉnh lố cái chân răng nghiêng về cái phía cái khoảng mà chúng ta dịch chuyển ở khoảng độ 3 đến 4 độ. Vì nếu chúng ta di xa, chúng ta sẽ chỉnh cho cái chân răng của chúng ta nghiêng phía xa, còn nếu chúng ta di gần, chúng ta chỉnh cho cái chân răng của chúng ta nghiêng phía gần. Thanks, Dr. So once we text our modifications, then we click the submit button, submit modification, and occasionally you will have this warning window come, and a lot of doctors are like, what do I do with this? What the ClinCheck will tell you if there's any heavy for the modifications that you've made, if you're doing 3D, will tell you if there's heavy contacts, right? Because ClinCheck, we can see the contacts, green, red, or nothing. So if there is a lot of red contact, it will tell you, warning, you've got heavy contact. Sau khi mà các bác sĩ chỉnh sửa xong hết thì chúng ta sẽ ấn cái nút là submit change, tức là chúng ta ghi nhận, gửi sang kỹ thuật viên các cái chỉnh sửa đó, và khi mà chúng ta ấn vào đó thì nó có thể hiện ra cái cửa sổ trên kia, đó là cái phần mềm sẽ cảnh báo các bác sĩ là có thể sau khi chỉnh sửa có sẽ có những cái điểm chạm quá mức, tức là những điểm chạm màu đỏ như cô chỉ hôm qua ấy, thì nếu có những điểm chạm quá mức này thì cái phần mềm sẽ hiện ra cái cửa sổ cảnh báo. Then you have 3 options. You can check the contacts yourself and just go to 3D and lift an intruder tooth or intrude both teeth, so modify them yourself. You can leave them because maybe you want heavy contacts. Technician doesn't know, the computer doesn't know what you're treating. So it was an open bite and you actually want a heavy contact. Or you can ask the software, this box here says, fix for me. Let the software fix it.
3 options. Và khi đó chúng ta có 3 lựa chọn. Lựa chọn thứ nhất là chúng ta tự quay lại, chúng ta chỉnh sửa các cái điểm chạm quá mức của chúng ta, chúng ta làm trồi của chúng ta đánh lún. Cái lựa chọn thứ hai là chúng ta cứ mặc kệ nó, ghi là để kệ nó, vì đôi khi là chúng ta cố tình tạo ra các điểm chạm quá mức. Ví dụ như trường hợp chúng ta cắn hở, chúng ta đóng khớp cắn, đôi khi chúng ta sẽ muốn điểm chạm quá mức để chúng ta chỉnh đối ạ. Và cái lựa chọn thứ ba là chúng ta sẽ ghi là fix for me, tức là chúng ta yêu cầu các cái phần mềm và kỹ thuật viên tự chỉnh sửa những cái, tự loại bỏ những cái điểm chạm của chúng ta. So you can click leave or fix for me. If you click fix for me, the software, how does the software fix the heavy contact? Theo các bác sĩ, nếu chúng ta ấn cái fix for me, chỉnh cho tôi ấy, thì cái phần mềm sẽ Anyone tell me? sửa các cái điểm chạm quá mức bằng cách nào ạ? Sẽ làm nào để họ chỉnh các điểm chạm quá mức cho bác sĩ? Is it 1 arch, 2 arch, both? One upper, lower, both? Do you know Dr. Ang? Họ sẽ chỉnh như thế nào, hàm trên, hàm dưới hay là cả hai hàm? The answer is nobody can tell me. Nobody can tell me. So I've talked to everyone from the CEO to the engineers in Russia and everyone in between, all the clinical people, Mitra, nobody knows how, if you click fix for me, the computer, the software, nobody can tell me. So because of that, I don't let the software do it. I will either leave it if I'm happy, or I just very easily go back and change. Sự thật là không có ai có thể trả lời cái câu hỏi này cho tôi. Tôi đã nói chuyện với rất là nhiều người, kể cả kỹ thuật viên bên hãng, kể cả giám đốc của bên hãng, rồi các bác sĩ hỗ trợ lâm sàng bên hãng, nhưng mà không ai có thể trả lời chính xác cho tôi biết là cái phần mềm họ sẽ chỉnh sửa như thế nào. Chính vì vậy nên là cái cách của tôi làm là, một là tôi để kệ nó, nếu mà mục đích của tôi là tạo ra điểm chạm quá mức, hai là tôi tự về clean check và tôi tự chỉnh sửa. So in a way, it's not really important because the occlusal level it may not actually be that way clinically. So it's more important in refinement than the first series. But my advice is usually I'll just leave it. But you will see this quite a bit. So I just want to tell you what it is and be prepared to see it. Thì thực sự là cái này đôi khi nó cũng không phải quá quan trọng, bởi vì là cái sự làm phẳng khớp cắn ở trên lâm sàng thì thực sự đôi khi nó cũng không giống hệt như là trong clean check, và cái này chúng ta thường hay quan tâm những cái điểm chạm này, chúng ta quan tâm hơn ở trong khi chúng ta làm cái tinh chỉnh ạ. Và các bác sĩ sẽ thấy cái cửa sổ này khá là thường xuyên để bác sĩ làm, tuy nhiên là trong đa số các trường hợp cũng sẽ kệ nó thôi. So this flow that we go through when we open a clean check, we read the technician's comments, any instructions that we made last time. We go through the 5 steps. We use text, and eventually when you learn 3D modification, and then you accept that is, as I said yesterday, the same. These modifications, usually 1 to 3 times we need to go through the technician, is average. Thì cái quy trình của chúng ta đọc clean check sẽ là đầu tiên là mở clean check ra này, đọc cái comment của kỹ thuật viên này, và chúng ta đọc các cái yêu cầu cụ thể của chúng ta trước đấy, và chúng ta đi qua 5 cái bước để chúng ta đánh giá clean check ạ. Và sau đó thì chúng ta tạo ra các cái chỉnh sửa bằng cách chúng ta nhắn tin text cho kỹ thuật viên, hoặc là chúng ta tự chỉnh sửa bằng 3D modification khi mà chúng ta đã dành rồi ạ. Sau khi mà chúng ta chỉnh sửa xong hết rồi thì chấp nhận để chúng ta đã accept, và nếu không thì chúng ta lại quay lại. Nếu chúng ta thấy chưa hài lòng, chúng ta lại quay lại từng bước một. Thì thông thường thì một cái clean check mất khoảng độ từ 1 đến 3 lần chỉnh sửa để đạt được cái mức mà chúng ta muốn. Do you know in 22 years how many times I have accepted the first clean check? In 22 years, how many times have I accepted the first clean check? Các bạn sĩ có biết là trong 22 năm mà tôi làm Invisalign thì có bao nhiêu lần tôi accept cái clean check, tôi chấp nhận clean check ngay từ lần đầu tiên không ạ? Yes, 3 times in 22 years. 3 times. It used to be none until maybe 5 years ago. Then I got a really good one. And it's not that it's not going to work or it's going to be wrong. Usually what I'm changing is the smile line, right, for the patient, something aesthetics. The attachments are always going to be fine if the patient will have them on the outside. The staging is always going to be fine unless I want to make it a little bit stronger or a little bit shorter if I can do that. But it's more the aesthetics that I work on.
Thì trong 22 năm thì tôi chỉ có viết 3 lần tôi có thể đồng ý với clean check ngay từ lần đầu tiên, và cái lần gần đây nhất là cách đây 5 năm. Thì thường là cái vấn đề tôi hay gặp đó chính là những cái vấn đề liên quan đến thẩm mỹ, cái đường cười của bệnh nhân á. Các cái vấn đề khác như là cái stitching thì đa số tôi thấy là ổn, trừ một số các cái trường hợp đặc biệt tôi muốn rút ngắn cái thời hạn điều trị, thời gian điều trị, hoặc là tôi muốn làm cái stitching nó cẩn thận hơn thì tôi thay đổi. Với attachment thì tôi cũng thấy đa số các trường hợp là attachment của hãng đưa ra là ổn, trừ trường hợp mà tôi muốn thay đổi một chút. So the final modification ClinCheck messages: get your final occlusion close to your treatment goal with the written instructions. That is what everyone here should be able to do from today. Vậy thì cái thông điệp cuối cùng với ClinCheck đó chính là cái điều đầu tiên là chúng ta phải tạo ra được cái khớp cắn cuối cùng càng gần với lại cái mục tiêu điều trị của chúng ta càng tốt, bằng cách chúng ta giao tiếp, chúng ta viết cho kỹ thuật viên. Because you do this every day in your practice in fixed appliances. You know what to look for. You just have to get used to looking for that on the computer, and then just make the instructions very simple to teach. Nó cũng giống như cái việc chúng ta làm hàng ngày với mắc cài, tức là khi mà chúng ta khám chúng ta sẽ chúng ta biết chúng ta phải thay đổi cái gì để chúng ta tạo được cái khớp cắn như ý. Và ở đây chúng ta chỉ khác cái là khi mà chúng ta biết được, chúng ta phải biết cách mà chúng ta giao tiếp với kỹ thuật viên để cho họ hiểu được. I think it's nice to use the superimposition, the blue teeth, the final check, just to give yourself peace that the teeth are not expanding too far or proclining too far out of the arch. It's very satisfying to see that superimposition. Then you get a very quick idea how far is each tooth moving. Và tôi thấy cái công cụ trồng hình superimposition rất là hiệu quả. Sử dụng cái công cụ đấy, chúng ta có thể kiểm tra được là cái răng của chúng ta nó có dịch chuyển quá mức hay không, chúng ta có nong quá mức, hoặc chúng ta có ngả răng ra trước quá mức không, chúng ta có thể đánh giá được là chúng đã dịch chuyển ra khoảng bao nhiêu xa. My advice for the staging and for the attachments is just use the defaults. The defaults are not bad, they're not wrong. The only time that I change it is mainly for aesthetics for the patients. So from now, get used to changing your final occlusion, get used to ClinCheck tools, and just use the defaults for staging and attachment. Cái lời khuyên của tôi với cái attachment và cái staging cho bác sĩ là chúng ta hãy cứ sử dụng các cái loại định của hãng đi, bởi vì cái loại học định nó cũng không phải là tồi, nó không tệ đâu. Và đến ở cái mức độ mới học như bác sĩ ấy, thì chúng ta chỉ nên học cách mà chúng ta chỉnh sửa cái khớp cắn cuối cùng với cái bằng cách comment với lại bằng cách viết cho kỹ thuật viên thôi. For those of you who are submitting more complex cases, translating teeth early on, and we don't recommend that, but I know you don't have many easy cases in Vietnam. If you are moving teeth modelly, either retracting more than 3 millimeters or mesializing or distalizing any tooth more than 3 millimeters because of physics, because the aligner will tip the teeth just like brackets do, we need to control that potential for teeth. We control it by programming that root movement 3 to 4 degrees in the direction of the tooth, whether it's palatal or lingual, whether it's mesial or distal. It's a pretty easy principle. Đối với lại các bác sĩ mà đã có những cái ca khó, những ca phức tạp, và thực ra thì tôi rất khuyến khích các bác sĩ bắt đầu làm những cái ca khó. Tuy nhiên tôi cũng biết là ở Việt Nam thì rất là khó để tìm những cái ca dễ như Invisalign. Thì cái lời khuyên của tôi là khi mà chúng ta cần phải di chuyển tịnh tiến, có thể là di ra phía gần hoặc là phía xa trên 3 mm, bởi vì là giống như cô nói ban nãy thì cái tác dụng vật lý thì kiểu gì cái răng cũng sẽ bị nghiêng, nên chúng ta bắt buộc là phải chỉnh đốn, chúng ta tạo 3 đến 4 độ tip chân răng về cái phía mà chúng ta di chuyển. Has anyone flown a plane before? How does the pilot learn to fly? Ở đây là có ai lái máy bay bao giờ chưa? The pilot learns to fly in a simulator, right? A flight simulator. Cô là có bác sĩ có biết là cái người lái máy bay phi công thì họ đã học cách lái máy bay bằng cách nào không? Thì họ học thông qua cái hệ thống mô phỏng. There is no flight simulator for ClinCheck. Nó không có hệ thống mô phỏng cho ClinCheck để các bác sĩ học. These controls are very complex, right? Very complex. Cái nút, các cái điều khiển như này rất là phức tạp, như ở trong ClinCheck rất là phức tạp. So we need to use our first cases and fly something much more simple. The good thing with ClinCheck, we can't really crash. The defaults will protect you from really crashing.
whereas flying a plane much more complex. Thì chính vì vậy nên vì chúng ta không được thực tập, chúng ta không có cái mô phỏng đơn giản, thì tốt nhất là chúng ta nên lựa chọn những cái ca đầu tiên, những cái ca dễ để chúng ta tập dần. Có một cái điều may mắn là kể cả chúng ta có làm hơi tệ, chúng ta cũng không bị đâm ở đâu, giống như là nếu chúng ta lái máy bay, chúng ta lái không tốt thì sẽ bị đâm. But you will learn all of the features. If we go through every single feature on CleanCheck, that will take 3 days, and you won't remember it anyway. It's a matter of getting in there and learning as you go. Nếu mà chúng ta muốn đi hết tất cả các cái tính năng trên CleanCheck thì ít phải mất 3 ngày để các bác sĩ học. Thế nên là chúng ta cứ từ từ chúng ta làm vừa học dần dần. Okay. Yesterday we talked about treatment preferences. So into our CleanCheck, how do we make it more simple for the computer? How does the computer know what occlusion and alignment meant to give us? Treatment preferences and treatment goal. Qua chúng ta học chúng ta biết là làm thế nào để cái phần mềm cái máy tính biết được để lên cái điều trị của chúng ta dựa vào hai cái phần, đó là cái treatment goal là cái mục tiêu điều trị của các bác sĩ và cái phần clinical preference. Some of you who went through the pre-training course have seen this. Some of you who did not go to the pre-training course have not seen this. So I want to go through, pick everyone up just a little bit, so that you don't get too scared when you look at the treatment form the first time. Một số các bác sĩ mà đi học cái buổi pre-training course thì chúng ta đã đi qua cái phần mà điền các cái form điều trị rồi. Còn những cái bác mà chưa đi học thì sẽ chưa biết. Thì bây giờ cô sẽ giải lại một loạt để cho các bác sĩ cũng không bị quá hoảng hốt, nhưng mà sau này tự điền form cho bệnh nhân. So let's prepare a treatment form for her. Doesn't really matter who it is. What we want to do is have already our treatment plan in our mind. That is going to help us very much before we fill out the form. Otherwise, we don't know what we're asking for. So we have some idea that we just want to align. Chief concern is anterior crowding, align both arches, and her upper midline is on with the base. That's what I want to know. Chief concern where the upper midline is. Và chúng ta sẽ thử làm cái form điều trị cho các bệnh nhân này. Thì cái bệnh nhân này thì đầu tiên là trước khi mà chúng ta làm form điều trị phải có cái kế hoạch điều trị trong đầu đi đã. Và ở cái bệnh nhân này thì cái mục tiêu là chỉnh sửa cái khớp phẩy, làm phẳng hai hàm. Bệnh nhân thì đường giữa đã thẳng. Đó, tất cả những cái gì tôi muốn biết cái đường giữa ở đâu và cái kế hoạch điều trị, cái mục tiêu điều trị của bệnh nhân là gì. Now everybody knows how to take good clinical photographs, right? Again, really important. Why? Not so much the extraoral, but the intraoral photographs. How does the intraoral photograph, why is that important for our CleanCheck? Ở đây thì các bác sĩ đều biết chụp ảnh chỉnh nhạc tốt rồi đúng không ạ? Và hôm qua thì cô đã nói tại sao các cái ảnh trong những ảnh ngoài diện lại quan trọng cho cái việc dựng khớp cắn trên CleanCheck của chúng ta rồi. So the technician is going to set the bite. The software will set the bite, and then the technician is going to check. Make sure that the patient is biting fully, right? Doesn't open or slide. Otherwise, they're going to get confused about the bite set. So if you take nice, clear photographs, usually your bite set will be very, very good. Thì cái việc dựng cái khớp cắn ban đầu sẽ do cái phần mềm và dựng lên, và kỹ thuật viên sẽ kiểm tra lại. Và họ sẽ đối chiếu với cái ảnh chụp của chúng ta. Nên chúng ta phải đảm bảo khi chúng ta chụp ảnh ấy bệnh nhân phải cắn đúng, không bị trượt, không bị cắn sai. Nếu không thì kỹ thuật viên họ sẽ dựng sai. If there's something not clear on your PVS, your technician can look at the photographs and check that anatomy. Nếu mà đôi khi nếu mà cái dấu của chúng ta gửi sang nó không rõ ràng thì kỹ thuật viên họ sẽ đối chiếu với ảnh, họ sẽ xem ảnh để họ kiểm tra lại. Next challenge for those of you who don't have iTero is PVS. You know we have to use the trays, the Invisalign trays, and if you guys are like, I looked last night because Dr. Arnold told me that something about the trays might not fit. So this is from when I used to do this course in Japan. I did it for 10 years in Japan, every month. And the Japanese patients have wide articles, like very broad. So often the tray would not fit. So it's a very simple method: boil some water, put it into a jug, and then just dip the tray in, and then it will soften and you can mold it. So just dip the tray into water that's just boiled, don't burn yourself, and then just with your fingers, either on a study cast or from the patient's mouth, don't burn them, just modify the tray size, the width of the tray. Và
cô sẽ nói một chút về lấy dấu ấy. Bởi vì chúng ta có thể lấy dấu silicone bằng cái khay của hãng và không phải lúc nào cái khay này nó cũng vừa khít với miệng bệnh nhân. Vì những kinh nghiệm của cô khi mà làm ở Nhật Bản đấy là ở đây bệnh nhân có cái cung răng rất là rộng, thế là đôi khi là cái khay nó sẽ không vừa. Cái kinh nghiệm của cô là cô sẽ đun nước sôi, cô cho một cái bát và cô nhúng cái khay đấy vào cái nước sôi ấy. Sau đó cô nhấc ra và cô tự chỉnh sửa, lúc đấy cái khay nó sẽ mềm và cô có thể tự điều chỉnh cái khay để cô lấy dấu cho nó đúng với lại cái hình dạng cung răng của bệnh nhân. The next thing is when we look at where the PVS isn't very clear, it's here on the distal. The trays are a little bit shorter, I think, than what they could be. So we use PVS putty because it's cheaper than heavy body PVS and it's quite thick, and that will hold the medium body material. Còn một cái vấn đề nữa khi mà chúng ta lấy dấu chúng ta hay bị mất cái vùng phía xa, cái vùng răng phía xa ấy. Thì cái cách cô làm là cô lấy một ít composite và cô đặt ở phía xa ấy, cô gá phía xa ấy, để chúng ta có thể lấy hết được phía xa. And then it just, well, I don't wait for the putty to set. This is all in one step, and then the tray goes in just like an alternate, all in one step. Cô không lấy dấu hay thì không đợi cho cái composite đặt nó cứng, và cô đặt luôn cái composite silicone vào trong miệng các bệnh nhân ấy, và trong một thì luôn. So because it's one step, because the putty didn't set, the putty sets with the heavy body, this show through is okay. This is still PVS. The PVS was not hard. It's a one step technique. Tức là cô sẽ lấy dấu một thì luôn, cả cái silicone đặc và lỏng thì cô sẽ lấy cùng một thì, nếu mà nó có các cái hiện tượng mà nó lộ cái bên dưới ra ấy, cái silicone bên dưới này nó không sao cả. So it's been a long time since I used to do this, right? I've had iTero for, I don't know, 7 or 8 years. But I used to do PVS every day. And this is how I used to do it. Trying the different tray size. I used to use the biggest one that would go in comfortably. Rất là lâu rồi mà tôi không phải lấy dấu bằng silicone, bởi vì tôi có cái máy iTero 7-8 năm nay. Nhưng mà trước đây tôi cũng thấy rất là nhiều các cách tôi làm. Đầu tiên tôi sẽ phải thử cái thìa, và tôi bao giờ cũng sẽ cố gắng dùng cái thìa to nhất là vừa. Timing is important. Every product is different. It's very hot in Vietnam, so that's going to make it set very quickly. Tính thời gian cũng rất là quan trọng, bởi vì mỗi cái sản phẩm nó sẽ có cái thời gian khác nhau, và đặc biệt như ở Việt Nam cái hiệu nó nóng thì cái composite nó cũng sẽ cứng nhanh hơn. Silicone sẽ cứng nhanh hơn. So you just need a little bit of putty just for the back. If you want to make a putty special tray, then you would mix more, but it's very easy just to do this and then fill with medium body and put it in the meshes. Cô gái nó bị con silicone đặt ở phía sau á, sau đó thì cô bơm silicone. You can see I didn't do this too often, it gets very messy. So just one step technique, filling the tray. Make sure the teeth are a little bit dry, doesn't have to be too dry, but not a lot of saliva around. Chúng ta phải cách ly bệnh nhân thôi. Cách ly bệnh nhân không hạn chế nước bọt. And then seat the tray with the midlines even and pushing up at the back, because the putty is a little bit thicker, so you have to use more pressure posteriorly. Chúng ta sẽ đặt khay bắt đầu từ phía sau lên. Test for the setting. Every product is different, and that's pretty much it. Yeah, that's PVS again. Radiographs, we need cephalometric. Oh, actually these are optional, right? They're optional in Vietnam, the radiographs. Why do I submit radiographs? Because I use them when I prepare my ClinCheck, especially refinement. I want to see the root parallelism if you're doing a more complex case. So I think it helps me in my ClinCheck. You do not have to submit radiographs if you don't want to, but remember we are treating orthodontically, we're moving roots through bone, so you need at some stage to check for pathology, third molars, so you should have them anyway on your diagnostic and treatment plan. Về cái phim thì thực ra là phim không bắt buộc khi mà chúng ta làm Invisalign. Tuy nhiên là bởi vì chúng ta là bác sĩ chỉnh nha, chúng ta làm chỉnh nha, nên chúng ta đều nên có hai cái phim mà chúng ta kiểm tra cái sự song song của chân răng, kiểm tra cái hình thể của răng, kiểm tra có độc đáo hay không. So then we're ready to submit. We go to our IDS site, we add a new patient. Khi
mà chúng ta muốn đăng ký một bệnh nhân thì chúng ta sẽ vào cái IDS của chúng ta ấn cái nút Add New Patient, tức là tạo bệnh nhân mới. This is all just the name, date of birth, you know, all very easy to complete. Chúng ta điền những cái thông tin hành chính chung của bệnh nhân như là tên, tuổi, giới tính. If you work in more than one office, you can put your different office addresses, which office it is. Nếu mà chúng ta chúng ta làm ở 2 phòng khám khác nhau, và chúng ta mở 2 phòng khám, chúng ta có thể lựa chọn cái phòng khám nào chúng ta muốn cái hàng gửi về. You would do that under your doctor profile, so that would already be registered. If you have trouble doing that, talk to the company. Nếu mà bác sĩ có những vấn đề liên quan đến đăng ký cái địa chỉ để gửi máng thì bác sĩ có thể làm việc với các bạn bên hỗ trợ. This is kind of optional too. You can just skip this. I like to put chief concern in the general notes. Remember yesterday I said if you use that box, chief concern comes up here, general notes. Severe crowning, patient not willing to do surgery, anything, any chief concern, anything that you write in this box is going to come up. So when I'm prepared to look at my clean check, I kind of know what the chief concern is, what kind of case it is. So it's nice to complete this. This is optional. Cả cái phần cái bước thứ hai này là điều không bắt buộc, tức là bác sĩ có thể làm hay không sao. Thường là cái lời khuyên của cô là cô hay ghi cái phần hành chính của bệnh nhân vào phần general notes. Thì khi mà mình ghi vào đấy thì nó sẽ hiện lên trên cái trang IDS, cái danh sách bệnh nhân của cô, và mỗi lần cô mở ra để cô xem clean check thì cô sẽ biết được cái bệnh nhân này như thế nào, bệnh nhân ấy cần gì. So here I know she's okay with attachments and she's okay if she needs IPR. I know that. Ví dụ như đây cô ghi là bệnh nhân ấy ok nếu với việc sử dụng attachment với lại IPR với cắt kẽ. So just those few steps is already a patient registered, and that takes about 2 minutes or less. Tất cả các bước của chúng ta bắt đầu chúng ta mở tạo hồ sơ bệnh nhân khoảng 3 phút thôi. So now what will appear is a link to start the prescription, if you want to start the prescription. Okay? Sau khi mà chúng ta đã điền xong các cái thủ tục hồ sơ hành chính ấy, nó sẽ hiện ra một cái link để chúng ta bắt đầu điền thông tin điều trị có chữ Start Prescription. So now her name will be here with the patient's action required, and it will have finished prescription. So when I'm ready to finish that, maybe I'm doing it at the same time, maybe not, I can come and start her prescription. Sau khi chúng ta tạo xong hồ sơ bệnh nhân thì cái hồ sơ bệnh nhân sẽ hiện lên ở trên danh sách ở trên trang chủ chính của cô ấy, và nó sẽ có cái tình trạng, cái status là cái bệnh nhân này chúng ta đang làm gì, chúng ta có thể bắt đầu cái điền hồ sơ bệnh nhân. So the first thing we'll need to do is choose the product, right, that we're going to use. Thì cái việc đầu tiên khi mà chúng ta điền vào cái hồ sơ bệnh nhân là chúng ta phải chọn chúng ta muốn sử dụng cái sản phẩm nào. And you're going to go through a few windows. The first one is very broad. Do you want aligners or retainers? Are we holding or moving? Very easy. Thì cái lựa chọn sản phẩm đầu tiên là chúng ta lựa chọn sản phẩm để chỉnh nha hay là để duy trì, tức là cái Invisalign là chỉnh nha, cái Vivera là cái sản phẩm duy trì á. So for Taryn, for the patient, we're going to select aligners. We want to correct the teeth. Nếu chúng ta đang muốn làm để chỉnh nha thì chúng ta cứ chọn cái Invisalign, nút select. The next window will be, now they're going to take us to their aligner menu, what choices we have for the aligners. And there's different products. Và sau khi chúng ta đã chọn là nút select với lại chỉ cái máng Invisalign rồi, nó sẽ hiện ra 4 cái lựa chọn các cái gói sản phẩm. The difference with each one of these products is basically the length of treatment, how many aligners we can use in each one. So that means the complexity and the price, right? Và cái sự khác biệt chính của 4 cái gói này đó chính là cái số lượng khay, cái thời gian điều trị, và cái điều này nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái độ phức tạp của cái ca mà chúng ta phải chọn, cũng như là cái giá của các cái gói. So there is something very minor called Express, which is up to 7 stages. So you can imagine this is really only going to be for a very minor relapse, patient who had fixed before, something that you can correct in 7 stages. Remember, 7 can only be maximum 0.25 per stage, 1 degree torque per stage, or 2 degrees rotation. So that's maximum 14 degrees rotation that you can ever correct with the Express package. So very, very minor. As an orthodontist,
I don't really use this too often, maybe a couple of times a year. Thì cái gói đầu tiên là gói Express, nó chỉ có tối đa là 7 cái bước máng, tức là nó chỉ điều trị được những cái sai lệch nó rất là nhẹ. Hôm qua chúng ta đã nói là cái tốc độ dịch chuyển của mỗi máng là chỉ tối đa là 0,25 mm, hoặc là 1 độ thọc hoặc là 2 độ xoay cho một bước máng ạ. Thế nên là nếu trong 7 bước máng thì các cái thay đổi nó không được nhiều, và bản thân cô là bác sĩ chị Nha thì cô rất là ít khi mà cô sử dụng cái gói Express này vì nó không chỉ được mấy. So what is included is one set of additional aligners. So we can go through the cycle twice with this minimal package, but only ever 7 at a time. Right? Và cái gói Express này thì sẽ được thêm một cái gói additional aligner, tức là một cái khai chỉnh thêm ấy. Cái gói Express này sẽ được thêm một bộ additional aligner, tức là cái bộ khai chỉnh thêm, nhưng mà cái bộ khai chỉnh thêm cũng chỉ được tối đa 7 máng. The next is, that's a little dark. Next is the light package. Cái thứ hai là gói light. Up to 14 stages. So now we have up to 14 aligners with 2 sets. So I can actually go around in that cycle 3 times if I want to, not just once or twice. You have 2 sets of additional aligners included, but only 14 stages, and your treatment goal teeth need to be aligned at number 14. Gói thứ hai là gói light, thì gói này có tối đa 14 bước điều trị kèm theo tối đa 2 bộ khay addition, tức là 2 bộ khay bổ sung. The moderate package now is up to 26 stages. So if I'm doing like a class 1 crowding or spacing, not really any extraction or big distalization, usually I can do that in a moderate package. Gói moderate thì có tối đa 26 bước điều trị, và thường thì các gói này thì có được dùng áp dụng các trường hợp như là tăng kiến trúc và tăng kiến trúc và các cái trường hợp khác như là loại 1, loại 2, thì gói này không giới hạn khối lượng khai bổ sung trong vòng 2 năm ạ. For the moderate package, I can go up to 2 years and do not just 1 or 2, I can do as many additional aligners as I want. So they really want you to get your treatment result. There is very little pressure for getting a treatment result. You want to do it efficiently in 1 or 2 cycles, but they will let you have as many cycles as you want, as long as the maximum aligners is 26 for up to 2 years. Rồi gói này thì trong vòng 2 năm là các bác sĩ có thể thêm số lượng khai bổ sung theo tùy trên số lượng không giới hạn, miễn là trong vòng 2 năm, cho nên là các bác sĩ áp dụng, tức là cô khuyên các bác sĩ có thể tối đa áp dụng lựa chọn này. And then finally, the comprehensive package. So if you're treating extraction cases, if you're treating a distalization case, you would choose the comprehensive package. You can have 100 aligners, you can have as many as you want for 5 years. So it allows you a lot of leeway space, a lot of freedom to complete your treatment goal. Cái gói cuối cùng là gói comprehensive, thì gói này không giới hạn các bước điều trị và không giới hạn trong vòng 5 năm. Thì các cái lựa chọn này sẽ rất là phù hợp với những cái ca rất là phức tạp và rất là khó, thì các bác sĩ có thể điều trị, có thể lựa chọn này khi mà gặp các ca rất phức tạp ạ. So these are the products today. They will probably change. You will be having a new product for children, Invisalign first. So there are always new products coming, and the products every now and then will change. Thì trong tương lai thì sẽ có những cái gói, những cái sản phẩm mới như là cho trẻ con chẳng hạn, hoặc là cho các em tuổi teen đang phát triển, cho nên là sẽ luôn luôn có những cái gói mới để các bác sĩ lựa chọn. So once we've chosen our products, and if you're not sure, remember everything that we're doing right now, everything that we're doing in completing this form and choosing our product, everything can be changed until you press accept. So even the product that we're choosing now, and we get our clean check and we don't like it, or we want to have more movement or less movement, we can change up or down into the product. So don't be frightened to choose a product. Các bác sĩ không nên quá lo lắng về cái việc lựa chọn, bởi vì kể cả các bác sĩ lựa chọn tới cái bước mà
trước khi mà xuất hiện khay, trước khi mà sản xuất khay, các bác sĩ cảm thấy là vẫn muốn thay đổi, các bác sĩ vẫn có thể quay lại để thay đổi các lựa chọn, cho nên là cứ mạnh dạn mà lựa chọn. So the next we come to the treatment plan for the appropriate product that we use. And most of the treatment forms are very similar. The first question is going to ask you, which arches do you want to treat? Upper or lower or both? Thì các hầu hết các cái đơn đăng ký cho bệnh nhân thì đều khá là đều giống nhau thôi. Thì câu hỏi đầu tiên là các bác sĩ muốn lựa chọn điều trị hàm nào, hàm trên hay hàm dưới, hoặc là cả hai. Can everybody read this here? I guess it's in English, that doesn't really help. You have, if you choose one or the other arch, only upper or lower, there is an option to have, it says diagnostic model on the opposite arch. So what the computer will do, sometimes it used to happen because doctors would treat, say, upper arch with Invisalign and lower with fixed appliances. It's not so common anymore because we pretty much treat everything with Invisalign. But if we were treating upper with Invisalign, we could ask the computer to make a diagnostic model of an aligned lower arch to simulate the fixed appliances so that we can coordinate those arches. So the computer will guess what the alignment or what the fixed appliances will do, and then it won't make aligners for that model, it will just align that other arch. Tức là ngày nay thì hầu hết mọi người đều lựa chọn là điều trị cả hai hàm. Nhưng mà nếu bác sĩ muốn lựa chọn điều trị một hàm thì vẫn có thể, và có thể chọn cái để máy tính có thể giả lập cái hàm đối diện. Is that clear? I don't want that to be too confusing, the diagnostic setup. Has anyone got a question about that? Mọi người có câu hỏi gì không ạ? No? Number two. He doesn't instead have many aligners, or instead only has one. Only one stage. So no aligners will be made. It just goes from malocclusion to alignment, just in one stage. And then you can manage your Invisalign arch on top of it. So just one stage. Vâng, mỗi bước chỉ có một khay ạ. Thì tính ra cái bước của bác sĩ hay dùng có 26 khay, thì dùng một khay một tuần thì đeo 26 tuần. Dạ, không hẳn là mỗi khay một tuần, một khay có thể đeo tầm 2 tuần. Từ 1 đến 2. Tức là tùy, tối đa là tầm 2 tuần một khay. He's asking that like if aligner is applied for from 1 or 2 weeks, is that too fast for one aligner? It's not treated. That's just a model. It's not treated. If we have both arches treated, we have both arches treated. Aligners are only made for one arch. Tức là một khay thì làm cho một khay, tức là một khay chỉ làm cho một hàm thôi. Đó thì It's just a diagnostic model. tức là cái mà bác sĩ đang nói đến chỉ đơn giản là cái hình mẫu thôi. Just the position of the teeth will change in that arch, not aligners manufactured. We're not. If we want to move both arches, we choose both. No. He means that like is that too fast for? His question is that if for lower 26 aligners, 26 weeks, too fast, just stay in 26 weeks. Anh có phải là nếu mà thay khay một tuần một lần thì có phải 26 tuần là quá nhanh đúng không ạ? Là cái điều trị nó quá ngắn đúng không ạ? Because normally What is the velocity of tooth movement? What is your orthodontic velocity of tooth movement? Tức là bác sĩ hỏi là bình thường thì anh điều trị một ca là mất bao lâu? Chính tốc độ dịch chuyển tối đa khi mình chỉ có mắc cài của anh ấy là bao nhiêu ạ? Mắc cài và mức độ cái gói thứ ba này chắc mình không nghĩ thấp hơn 15 rưỡi thì sao được? Anh nói lại đến cái định nghĩa. Chắc khoảng 18 tháng trở lên đối với cái mức độ đấy. Nhưng mà câu hỏi của cô ấy là cái tốc độ dịch chuyển tối đa ấy, của cái răng đúng khi mà mình dùng mắc cài ấy. Cái ý của anh muốn hỏi là chắc là còn khay tinh chỉnh đúng không? Nhưng mỗi bước stage đấy nó sẽ dùng khay tinh chỉnh luôn, hay là xong hết rồi mới lại dùng khay tinh chỉnh, hay như thế nào ấy? Bởi vì mình hiểu khay tinh chỉnh nó mới là chính, không phải cái khay kia là chính.
không cái khay chỉnh đầu tiên nó là khay tinh chỉnh nhỉ? Khay tinh chỉnh là sau khi mình chỉnh xong mình thấy còn có cái sai lệch thì mình chỉnh tiếp thôi. Bởi vì cô nói là bình thường thay đeo ngày trước là 2 tuần nhưng bây giờ khoảng 1 tuần đúng không? Mình sẽ thay đúng không? Nhưng nếu như cái mức độ mà cô nói ra là cái gói tầng cuối cùng ấy thì nó khoảng 26 thay, nếu mà tính như thế thì có vẻ chỉnh kết quả có đơn giản, kết quả rất là nhanh. Thế thì anh đang thắc mắc là nhanh nhỉ? Bởi vì anh xem những cái case study ở trên cái này toàn 20 đến 25 tháng, những trả trên cái nào cũng mấy tháng cả. Nghĩa là cái tinh chỉnh nó thành là chính trong quá trình điều trị. Bởi vì trên cái này những cái ca rất đơn giản đấy, đến 20 đến 25 tháng thì sao? Rất là lâu. So his question is that with moderate that's just 26 Tôi đeo chỉ một tuần. if we make the patient change at each week, because in 26 weeks is short. Is same the case in the global gallery or the case in 20 months or 25 months? So what product does he think he'll need then? Thế thì em cho em hỏi mấy cái ca của anh ấy là ở trên cái Invisalign global gallery là cái ca comprehensive hay là ca moderate? Anh chưa có ca nào cả. Không, cái ca mà anh xem ấy, nó là cái loại gì? Khi mà anh xem cái ca từ 20 đến 25 tháng thì ca anh xem là cái loại gì? Là gì ạ? Cái mà lên kiến trúc nghe cái kênh lâm sàng đầu tiên ấy. Nhưng mà nó là moderate hay là comprehensive ạ? Thế là cái ca mà anh xem là 25 tháng. If the treatment is 20 months, it's going to be comprehensive, it's not going to be moderate. End of story. Can you translate that? Tức là nếu mà cái ca mà anh xem là 20-25 tháng thì khả năng cao cái ca anh xem là comprehensive không phải moderate, là cái gói không giới hạn ạ. Pretty basic. So if you're not sure what product to choose, like I said before, it doesn't matter because you can always change. So you might choose moderate, get the clean check back in 26 stages, it's not fixed yet. So then I just upgrade, tell the technician, please give me comprehensive package, and then you can have 20 months of treatment. So it doesn't matter where you start. If you don't think, if your final alignment is not good in 26 aligners, then you upgrade. Thì như cô nói ban nãy, nếu chúng ta ngay từ đầu chúng ta không biết là chúng ta sẽ lựa chọn cái gói nào, chúng ta cứ chọn một cái gói đi ạ. Và sau khi có clean check về, chúng ta thấy ví dụ như chọn moderate là nếu mà thấy trong 26 khay của moderate vẫn chưa chỉnh được hết các cái sai lệch, chúng ta sẽ yêu cầu chúng ta nâng cấp lên gói cao hơn là comprehensive và các chúng ta type to comment với kỹ thuật viên ạ. So one of the things that you can do if you're not sure, ask yourself, how long would it take with fixed appliances, and then choose according to that. Nếu chúng ta chưa biết được chúng ta nên chọn gói nào, chúng ta có thể tự hỏi là với cái ca này mà điều trị bằng mắc càng thì sẽ mất khoảng bao lâu, và chúng ta sẽ chọn cái IMG tương tự như vậy. But remember, many Invisalign cases are shorter than fixed appliances, especially the minor cases. Why? Nhưng mà cũng có một cái lưu ý là rất là nhiều các ca IMG thì nó có thời gian điều trị ngắn hơn với mắc cài, đặc biệt là những cái ca mà nó không phức tạp, những ca đơn giản. Tại sao ạ? When you have a computer designing tooth movement, and I want my one tooth here at the beginning and one tooth here at the end with no vertical change, the computer will do that directly from this position to this position. Doesn't have to round trip, I don't get side effects. With fixed appliances, you put a wire on, everything's going to go out, roots are going to tip, and then you have to come all the way back in again. You're going to have vertical changes. It takes longer with fixed appliances than it does with Invisalign. Invisalign we go direct from here to here, not like we do with fixed. So many of the simple cases can be actually shorter with Invisalign. Bởi vì là với Invisalign khi mà chúng ta thiết kế ạ, chúng ta muốn cái răng này di chuyển vị trí này, răng kia di chuyển đến vị trí kia ở những cái trường hợp đơn giản thì máy tính họ sẽ tính toán, họ tạo ra chỉ những cái di chuyển đấy thôi, họ sẽ không tạo ra các cái di chuyển khác, họ không tạo ra các cái thay đổi theo chiều dọc. Nó khác với khi mà chúng ta dùng mắc cài, một khi mà chúng ta đeo dây cung vào thì tất cả các cái răng sẽ di chuyển luôn, các răng nó sẽ đi ra ngoài và sau đó về sau có thể chúng ta phải kéo vào trong, và khi mà chúng ta đặt bend, chúng ta đi dây cung thì có thể là tạo ra cái thay đổi theo chiều dọc rồi. Chúng ta lại mất rất là nhiều thời gian để chúng ta chỉnh sửa những cái đấy. Chính vì vậy bây giờ ở những cái ca đơn giản thì có khi IMG lại nhanh hơn là mắc cài. On the other hand, the complex cases, like an extraction case or a full unit distalization, may take longer with fixed
the same or longer. Why? If you're not controlling your mechanics, you'll have to do refinements. And if you do more than one refinement, every time you do a refinement, you have to wait maybe 4, 5, even 6 weeks. So if you have to wait, one refinement it's not really clinical significant with time. But if you're doing 2 refinements or even 3, that means that you've already got 3 or 4 months where you're just waiting for a line to manufacture and clean check time. So more complex cases, when you go around that cycle more than twice, can actually be a little bit more than 6 appliances. So treatment speed depends on what kind of case it is, not the appliance, right? The appliance is only ever quarter of a mil, 1 millimeter a month, same as fixed appliances. Invisalign doesn't move teeth faster, it just moves it more efficiently in a shorter case. Thì ngược lại với những cái ca khó, những cái ca phức tạp, ví dụ như là những ca mà chúng ta phải di xa cả múi, hoặc những ca mà chúng ta phải nhổ răng ấy, thì có khi là cái thời gian điều trị nó sẽ dài hơn là mắc cài. Tại sao? Bởi vì những cái ca này nếu chúng ta không kiểm soát tốt, chúng ta có thể phải làm cái hàm additional align là hàm chỉnh thêm ấy, nhiều lần. Và cái mỗi lần mà chúng ta làm hàm chỉnh thêm thì chúng ta lại phải đợi cho thời gian clean check về, đợi cho thời gian hàm mà bên hãng sản xuất khay ấy, cái thời gian đợi để có thể lên tới 1 tháng. Và nếu mà chúng ta mà làm dở, chúng ta không làm tốt mà chúng ta phải đợi đến tận 3 đến 4 lần chúng ta làm lại ấy, thì có thể chúng ta mất riêng đến 3 đến 4 tháng trong cái việc chúng ta đợi khay rồi. Chính vì vậy nên là ở những cái ca khó thì có thể là Invi mất nhiều thời gian hơn là với lại mắc cài. Và nói về cái tốc độ dịch chuyển ấy, thì cả Invi cả mắc cài thì nó như nhau, Invi không thể chuyển nhanh hơn mắc cài đâu ạ. Tuy nhiên là như cái cô phân tích ở trên ấy, thì tùy vào cái mức độ khó phức tạp của ca và tùy vào cái kinh nghiệm của bác sĩ thì cái tốc độ chỉnh với mắc cài và Invi có thể khác nhau. Number 2, tooth movement restrictions. Are there any ankylosed teeth, any bridges, any teeth that you don't want to move because the occlusion is already very good? Then you would tick it here and the computer will not stay in movement. Cái câu hỏi thứ hai là liên quan đến có cái răng nào mà chúng ta muốn hạn chế di chuyển không, và có thể là những cái răng mà chúng ta thấy nó ổn rồi, hoặc là những cái răng mà bị dính khớp thì chúng ta tích vào cái ô đấy thì cái phần mềm sẽ không di chuyển cái răng đó. So what we're thinking about when we're filling this in, which arches? Usually it's both arches. Very hard orthodontically to ever treat just one arch. Tooth movement restriction, I'm thinking about the OPG. Anything implants, anything maybe ankylosed, any occlusion I like, then I'm going to mark it here. Attachments, any teeth that should not have attachments. I'm looking at my photographs and my pano, maybe veneers that I can avoid, crowns that I can avoid. Then I just don't put attachments on those teeth. Or big, heavily filled teeth, a teeth that might be weak, then I don't put attachment on it. Thì với cái câu 2 là cái răng mà hạn chế di chuyển thì cô sẽ dùng phim pano để cô xem có cái răng nào là răng cần phải hạn chế di chuyển không, có phải răng implant hoặc răng dính khớp. Đối với câu 3 là có cái răng nào cần hạn chế đạt attachment hay không, thì cô sẽ kết hợp cô xem phim pano và xem trên ảnh của bệnh nhân ạ. Và mình sẽ hạn chế đạt attachment những cái răng mà có vernier hoặc là có cầu hoặc là có trục, những răng mà có sứ ấy. Và những cái răng mà có mối hàn to thì cô vẫn hạn chế không đạt attachment. So here I can move all the teeth, it's fine. And I'm just going to let the computer place the attachments as needed because that will engineer the best mechanics. Và ở hai cái lựa chọn này thì cô sẽ chọn là không, tức là không có cái răng nào hạn chế di chuyển và có thể đặt attachment tất cả các cái răng. The next one, what do I want with my buccal occlusion? Leave the buccal occlusion, correct to class 2, correct to class 3, full or partial correction. That's what all these options are. Cái câu hỏi tiếp theo là liên quan đến cái điều trị khớp cắn tương quan theo chiều sức sau ấy, chúng ta sẽ muốn làm như thế nào? Chúng ta muốn giữ nguyên hay là chúng ta muốn điều trị có loại 2, loại 3, chúng ta muốn điều trị một phần hay chúng ta muốn điều trị hoàn toàn đến loại 1. Chúng ta sẽ lựa chọn tích vào những cái lựa chọn mà chúng ta muốn. So it's going to depend on your treatment goal. Here I'm maintaining. If you do choose to correct to class 1, canine or molar, these options down here are going to open up because now we're asking the computer to move things back and forward, correct class 1 molar. And it wants to know how. Are you going to distalize one by one? Are you going to do IPR to make space to move the canine back? How are you going to move it forward back? That's what it's asking below. Ở trong cái ca này thì cái mục tiêu của cô là giữ nguyên, vậy cô sẽ chọn bên trên.
Tuy nhiên nếu các bác sĩ mà chọn có chỉnh sửa ấy, thì phần mềm sẽ hỏi tiếp các bác sĩ muốn chỉnh sửa như thế nào. Tại vì khi mà chúng ta chỉnh sửa tương quan từ trước sau, tức là chúng ta sẽ có những cái sự dịch chuyển ra trước và ra sau, và chúng ta phải nói rõ chúng ta sẽ dịch chuyển là như thế nào, bằng cách là di xa hay là bằng cách cắt kẽ hay là dùng chun, thì chúng ta phải fix. So maybe it's like here, maybe it's surgery, the way you're changing the AP. The two other options will be one called distalization, which is tooth by tooth, the V pattern distalization, which is a longer process. The patient needs to wear elastic, so it's going to ask you, do you want elastic cuts? And if you're choosing this option, yeah, you should have cuts because the patient will need to wear elastics. Tức là có hai lựa chọn lớn, là một là chúng ta dịch chuyển răng, và cái thứ hai là chúng ta phẫu thuật. Nếu dịch chuyển răng thì chúng ta có các lựa chọn nhỏ hơn là chúng ta cắt kẽ này, hoặc là chúng ta dùng cái chun hạng 2 hoặc hạng 3, hoặc chúng ta di xa. Khi mà chúng ta lựa chọn cái di xa, tức là distalization, thì người ta có thể hỏi thêm là chúng ta có muốn dùng chun để chúng ta hỗ trợ cái việc di xa hay không. Nếu mà chúng ta chọn là có dùng chun thì các bác sĩ nhớ là trong cái máng của mình cũng phải để các cái precision cut để mình mắc chun. The second one, or the first one with the elastic correction, or class 2 or class 3, is called a simulation, correction simulation. And that is more in a younger patient, just a very minor correction. You know, when we're treating with fixed appliances and we're coming to the end and we get the patient to bite down and we see, oh, a little bit still class 3, not enough overjet. What do? We get the patient to wear elastics, right? Class 3 elastics. Or bite down, everything looks good, but still be too much overjet. What do? Class 2 elastics. So it's that very small finishing movement with elastics, and that's called class 2 or 3 correction simulation. Still need elastics, still need precision cuts. So distalization is a bigger correction. Elastic simulation is really 1 or 2 millimeter change, and the patient still has to wear elastics all through. Cái lựa chọn mà thứ hai là class 2 or 3 correction simulation ấy, tức là cái giả lập điều trị khớp cắn loại 2 và loại 3 bằng cách dùng chun ấy, thì thường cái này nó hợp với phù hợp với cái bệnh nhân trẻ tuổi, và cái sai lệch mà chúng ta cần chỉnh nó ít. Nó cũng tương tự như là khi chúng ta dùng mắc cái ấy, để đến giai đoạn gần cuối thì chúng ta thấy là cái khớp cắn nó còn hơi lại 3 một chút, và cái độ cắn chìa nó hơi nhỏ. Chúng ta có thể kết hợp cho bệnh nhân dùng chun hạng 3 để chúng ta chỉnh thêm, hoặc là khi mà chúng ta gần kết thúc thấy độ cắn chìa nó hơi nhiều hơn một chút, vẫn còn hơi lớn một chút đấy, chúng ta có thể cho bệnh nhân dùng chun hạng 2 để chúng ta chỉnh một chút xíu ấy. Cái này cũng tương tự với lại trong IV, tức là cái sự chỉnh sửa bằng cách dùng chun thì nó không được nhiều, nó chỉ độ khoảng 1 đến 2 mm đấy. Còn cái di xa thì nó sẽ chỉnh sửa được các cái sai lệch nhiều hơn. Again, it doesn't matter if you choose. Sao mình hỏi một câu hỏi đây với kinh nghiệm của cô ấy, trong những trường hợp mà đặt cái precision cut thì theo như kinh nghiệm của cô ấy là đến khay bao nhiêu mình định đặt, tức là mình định đeo chun thì mình mới cho làm cái precision cut, hay là cứ làm cả series từ đầu đến cuối đi, xong rồi đến lúc bảo bệnh nhân là đến khay 22 hoặc 25 thì anh bắt đầu đeo cái chun đó. Thì nếu như mà cắt từ đầu thì có cái kinh nghiệm của cô ấy là cái máng ấy, nó có bị ảnh hưởng gì so với không cắt không? Đấy. Khi nào mình đi mình chế lại cắt đầu với khách hàng, khi nào mình kéo chút nào thì mình tạo được với sự cắt có cái khách cho biết. I do. You can choose any stage to place it, and you can do that on your preferences. For every patient, delay the precision cuts and still fluoresce. But I have it from the beginning for 2 reasons. Number 1, you can run elastics from the beginning, and number 2, it gets the patient used to the anatomy. Sometimes the hooks stand out a bit like a bracket, so the quicker the tissue gets used to that, the better. Cái câu trả lời của cô là cô sẽ cắt ngay từ đầu ấy, là bởi vì thứ nhất là nếu mà cắt ngay từ đầu thì mình có thể cho bệnh nhân đeo chun bất cứ khi nào, mình có thể đổi đeo chun từ sớm, và thứ hai là cho bệnh nhân quen dần với cái việc có mặt của cái hút với cái button, và cô thấy là nó không ảnh hưởng gì đến cái máng của cô. Thế một cái việc nữa là gì, để hút dần cắt hay là để precision cắt thì hai cái trường hợp đó nó có khác gì nhau nhiều không? Nếu như mà đặt cái hút dần cắt thì mình kinh với cái hiệu mình mong
Ý là cái hút với lại cái button đúng không ạ? Cái hút tức là cái button cắt, tức là cắt hút xong bắt đầu thì đặt button làm công Có hai loại, một cái gọi là hút, một cái rồi gọi là ok hút với lại cái precision cắt Ok. thì hai cái đó nó có khác gì nhau không? Vì mình với kinh nghiệm của mình là một số cái trường hợp button cắt cái button vào một cái chỗ thì nó hay bị bong, thì với kinh nghiệm của cô thì sẽ You want to ask about your preference between hooks and button cut out because there are some cases you button cut out, button easily pop out. Yeah. So what do you prefer to use? Exactly for that reason. Unless I want the button to extrude something, molar or a canine, I'm going to use a hook with an attachment. Tức là cái kinh nghiệm của cô ấy, rồi tức là thì là đa số các cái trường hợp mà phải chọn giữa button và hook thì bao giờ cô cũng chọn hook, trừ cái trường hợp mà cô muốn kết hợp cả làm trồi cái răng đấy với răng 3 hoặc răng 6 thì cô mới dùng cái button cut out và cô gắn button. Okay, so back here, it really, even the product doesn't matter. If you choose the moderate product and you've asked for correction to full class 1 and the computer can't do that, then the technician will say, dear doctor, we couldn't fulfill your treatment goals with this product, consider upgrading. If you choose something, a treatment plan here, and you look at the ClinCheck and you don't like it, you just change it. Just say, I don't want to distalize anymore, I want to do IPR, or I don't want to do IPR, I want to distalize. This is just the beginning position for your ClinCheck, right? So don't get worried, but it's nice to know what it means. Thì đối với cái việc lựa chọn này ạ, thì ví dụ như là nếu các bác sĩ là chọn cái gói thấp như là moderate mà các bác sĩ yêu cầu là mình vẫn phải chỉnh đến loại 1, nếu trong trường hợp mà kỹ thuật viên họ không làm được mà họ không làm được thì họ sẽ comment vào trong ClinCheck cho bác sĩ để bác sĩ cân nhắc. Cái thứ hai là nếu bác sĩ đã ở trong cái prescription form này, bác sĩ chọn một lựa chọn nào đó, ví dụ như là muốn di xa chẳng hạn, nhưng khi ClinCheck về mà bác sĩ không muốn di xa nữa, các bác sĩ muốn làm cái biện pháp khác thì các bác sĩ có thể comment không vấn đề gì. Tức là những cái prescription form này chỉ là cái khái niệm đầu tiên thôi, và vì sao chúng ta có thể chỉnh sửa. Overjet. Show resulting overjet after alignment. Maintain initial overjet. Improve resulting overjet with IPR. Thì với cái độ cắn chìa thì nó có 3 cái câu hỏi, có cái lựa chọn. Cái thứ nhất là mình sẽ để cho phần mềm họ tự làm thẳng vào cái răng, sau đó mình xem cái độ cắn chìa như thế nào. Cái thứ hai là duy trì cái độ cắn chìa, cái thứ ba là cải thiện cái độ cắn chìa bằng cách cắt kẽ. So if your initial overjet, if you like it, if it's 2 millimeters, you can maintain it. Remember, my clinical preferences I already have. I want 2 millimeter overjet. So already my preferences have set my overjet. But usually then I'll just put show resulting overjet. I want everything else aligned and then show me where the overjet is, and I can still modify it when it comes back. Bởi vì trong cái phần clinical preference thì cô đã chọn là cô muốn với mọi ca là cô muốn cái độ cắn chìa là 2 mm ấy. Thế nên là ở cái ca trong các cái prescription form này thường cô sẽ chọn là cái show resulting overjet after alignment, và để cho kỹ thuật viên họ tự làm thẳng và xem cái độ cắn chìa nó sẽ như thế nào, và sau khi có ClinCheck thì cô có thể thực hiện các cái chỉnh sửa sau cũng được. Overbite. So overbite, deep bite can be because the upper teeth need to come up, lower teeth need to come down, or both. So the computer needs to know. Maybe you start with an open bite. Do you want upper extrusion, lower extrusion, or both? So that's what these questions are asking. How do you want to treat the deep bite, or how do you want to treat the open bite? Cái câu tiếp theo là liên quan đến độ cắn chùm ấy. Câu này cho chúng ta phải cho kỹ thuật viên biết và cho phần mềm biết chúng ta muốn điều trị cái cắn hở hoặc cắn sâu như thế nào. Ví dụ nếu cắn sâu chúng ta sẽ điều trị bằng cách đánh đúng hàm trên hay là hàm dưới, hay là cả hai. Nếu mà cái cắn hở chúng ta sẽ điều trị bằng cách làm trồi hàm trên hay là hàm dưới, hay là cả hai. Chúng ta phải ghi ở trong cái câu này. So what is really important to know here about your patient? What is very important to know? Vậy thì ở đây thì có cái gì rất là quan trọng mà chúng ta cần biết ở bệnh nhân ạ? Smile line. Yes. Who said that? Smile Who line. said that? Perfect. Top class, grade A student. Smile line. Because you will never see that on the computer. And now if you put intrude upper teeth and it looks good on the computer, you're ruining the face, right? So very important to look at the smile line here when you're filling out your overbite. Very important.
Cái lời khuyên là chúng ta nên xem cái đường cười khi mà chúng ta điền vào cái form này ạ, bởi vì là nếu chúng ta chỉ nhìn vào trong cái clean check về xong chúng ta sẽ không thấy được cái đường cười. Đấy, vậy nên là có thể trong miệng thì rất là đẹp nhưng mà thẩm mỹ, tức là trong cái hàm răng tưởng là đẹp nhưng mà thẩm mỹ chung thì nó lại không đẹp. So we need to tell the computer if we have a deep bite again, which teeth to intrude, work on the smile line, set your upper incisor, and then move your lower from there. Start with where the lip is to the incisor. Vì vậy là ở cái câu cắn điều trị cắn trùng này chúng ta phải cho cái phần mềm biết là chúng ta muốn điều trị răng nào bằng cách là chúng ta thông qua có thể cân nhắc cái đường cười. So we can maintain the initial overbite if the smile line is good, if the overbite's fine. We can correct an open bite, extrude anterior upper teeth or lower, extrude anterior teeth and intrude posterior teeth, correct deep bite, intrude upper or lower, or intrude anterior teeth and extrude posteriors, upper or lower. So just different ways of treating the open bite or deep bite, but the key is start from your smile line. Because once you set the upper incisor, you know what you want to do with the lower incisor. Cô vừa đi qua tất cả các cái lựa chọn để điều trị độ cắn trùng ấy, thì cái bảng này sẽ có một cái bảng dịch ra tiếng Việt và gửi cho bác sĩ, và cái lời khuyên của cô là mình bắt đầu bằng cái đường cười, mình xem cái vị trí răng cửa trên ở đâu và mình quyết định, mình tính toán cái vị trí của răng cửa dưới. Do you remember what bite ramps are? Các bác sĩ có nhớ bite ramp là gì không ạ? Okay, bite ramp is one of the features that we spoke about yesterday, so you should be again familiar with the names of these features. The aligner projections that will stop the patient biting down and putting intrusive force on the aligner. It may help you with anterior intrusion. Cái bite ramp là một cái tính năng là cái khối gỗ lên ở dưới máng ở mặt trong của răng cửa trên đấy, khi mà cắn vào thì cái răng cửa dưới sẽ cắn vào đây và nó sẽ hỗ trợ cái việc đánh lún của nhóm răng cửa dưới. If the bite's not deep, you don't need that. When do I use them? Maybe a cross bite. I think just to open the bite a little bit when the aligners are in helps a little prevent maybe some intrusive force. So cross bite and a deep bite. I usually use them on the canines. You have the option of central incisor, lateral incisor, or both, or the canines. Why do I like the canines? Because often we have overjet. When we've got more than 3 mil overjet, even the patient's not biting here yet. They can only come 3 millimeters. If it's on the canine, the patient can usually hit the canine, even if they've got a big overjet. Also, I like to have palatal attachments, and I can't have palatal attachments on my incisors if I have these. Cái câu hỏi này về cái bite ramp này á, thì là chúng ta sẽ có các cái lựa chọn, có thể đặt bite ramp vào răng cửa thì chúng ta lại có thể lựa chọn là răng cửa giữa hay cửa bên và đặt ở răng nanh. Thì cái quan điểm riêng của cô là cô hay thích đặt bite ramp ở vùng răng nanh, bởi vì thứ nhất là các bệnh nhân thì đa số cái độ cắn chìa lớn và chúng ta không thể đặt cái bite ramp ở răng cửa mình, đôi khi là cái răng cửa hàm dưới nó cắn ở phía sau của răng cửa hàm trên. Đấy là cái lý do thứ nhất. Cái lý do thứ hai là bởi vì cô hay thích đặt attachment ở bằng lưỡi đối với các răng cửa ấy, nên là cô sẽ đặt cái bite ramp ở răng nanh. Remember these work different to bite turbo with fixed appliance. Does anyone use bite turbo with fixed appliance? Ở đây các bác sĩ nào dùng cái bite turbo với lại mắc cài không ạ? Do you know what I'm talking about? Anyone use them? If you don't, no, it doesn't matter. No? Okay. Number 8, midline. Really important. Where is the facial midline? So we need to know the smile line, the height of the incisor, and the facial midline. Otherwise, we can get straight teeth, but it doesn't look good in the face. So, do I want to show resulting midline after alignment? No, I don't want to let the computer move my midline. I know whether I want to maintain my initial midline if it's on, or maybe change the upper to the right or left, or the lower to the right or left. Cái câu hỏi thứ 8 là về đường giữa ấy. Khi mà để trả lời câu hỏi này, chúng ta phải đánh giá cái đường giữa của bệnh nhân cả hàm trên cả hàm dưới so với cả cái đường giữa mặt nữa, và chúng ta sẽ có 3 cái lựa chọn chính là chúng ta để cho kỹ thuật viên làm thẳng cái răng, sau đó để xem là cái đường giữa lúc đó sẽ đi đâu.
cái lựa chọn thứ hai là chúng ta duy trì cái đường giữa, và cái lựa chọn thứ ba là chúng ta phải cải thiện cái đường giữa. Thì lúc đấy chúng ta phải ghi rõ là chúng ta muốn cải thiện cái đường giữa nào, hàm trên hàm dưới, sang bên phải hay sang bên trái. Now she doesn't have a posterior crossbite. If she has a crossbite, do I want the computer to correct or not correct? Simple. Ở cái bệnh nhân này thì không có cắn chéo, tuy nhiên là nếu có cắn chéo chúng ta sẽ có hai lựa chọn ở cái câu 9 ấy, là có muốn phần mềm sửa cắn chéo hay không. Number 10, most cases have crowding or spacing. So we need to let the computer know how to get rid of the crowding or spacing. With crowding, there's only like 5 ways, right? Extraction, distalization, proclination, expansion, or IPR. Same with fixed. So the computer needs to know which one or all of them, combination, which one. Thì cái câu số 10 là chúng ta sẽ xử lý cái vấn đề mà khi mà bệnh nhân có khe thưa hoặc là có khớp khểnh như thế nào. Thì đối với khớp khểnh chúng ta sẽ có 5 cái biện pháp để chúng ta xử lý. Một là chúng ta nong hàm, hai là chúng ta di sang, ba là chúng ta làm nhả răng, thứ tư là chúng ta cắt kẽm, thứ năm là chúng ta nhổ răng. Nó tương tự với lại khi chúng ta dùng mắc cài thôi. Và với dùng Invi chúng ta phải nói cho phần mềm biết là chúng ta sẽ định sử dụng cái phương pháp nào. So, do we want our options here, expand, procline, or IPR, anterior or posterior? Extraction option comes later, and we've already had the distalization option. So, and we've had the surgery option. So if we want to expand, we can have, if the arch is already broad, you put none. Or if they've got recession, buccally, none. That will block the computer from building expansion. Maybe we want a little bit of expansion as needed, so I don't really want to only expand, but if I still need some after a bit of IPR or after just alignment, then as needed. If I really want to expand a lot, if it's very constricted arch form, and that's my main way of treating crowding, then it's primarily. Thì cô lấy ví dụ như là mấy cái nong hàm chẳng hạn. Nếu như chúng ta có một cái cung hàm nó rất là rộng và chúng ta có cái sự tụt lợi ở mặt ngoài, chúng ta không muốn nong một chút nào, chúng ta sẽ chọn cái là năn. Nếu mà chúng ta cũng đang cân nhắc mà chúng ta có những biện pháp khác để xử lý rồi, những cắt kẽ, nhưng mà nếu mà cắt kẽ không đủ chúng ta có thể nong thêm, chúng ta sẽ chọn as needed. Còn nếu mà trong trường hợp chúng ta có bệnh nhân mà cung hàm rất là hẹp và chúng ta thấy cái nong sẽ là cái biện pháp chính để chúng ta xử lý cái khớp cảnh, chúng ta sẽ chọn primarily. Same with proclination, right? Proclination means the anterior tipping. Probably here you want none. You probably don't want much proclination in most of your cases. If you want only if it's needed, only when I expand a little bit or do IPR, if I still have crowding, only if needed, or primarily. But usually you'll have none. And the default for IPR is none, so you won't get any IPR unless you actually turn it on as needed. Cũng tương tự với cái lựa chọn Procline ấy, thì là mình có thể lựa chọn là cái ưu tiên hàng đầu và chỉ khi cần hoặc không làm một tí nào. Còn ba cái lựa chọn tiếp theo là cắt kẽ vùng răng trước và vùng răng sau bên phải và bên trái, thì cái lựa chọn mặc định là 5, tức là không. So with this patient here, she doesn't have any space, but we'll close all spaces as needed for expansion. I really don't want a lot of expansion, but a little bit in the premolar area, just to round out the arch like the lower. And then I don't want any proclination because she's already got a big overjet and her lower is already very thin. So I don't want any proclination. So I'm going to have to do IPR. There is no other way here. And she's going to still end up with a bigger overjet. So I'm going to do IPR anteriorly as needed. I don't like posterior IPR. Number one, it's hard to use that space. Number two, it's hard to do clinically. So I'm not going to put it in. I can always build it in later on my ClinCheck the following. Ở cái trường hợp cụ thể mà cô đang nói này, thứ nhất là bệnh nhân không có khoảng thì cô mình cứ chọn là close all spaces. Còn với cái khớp khểnh, đối với cái nong hàm thì cô cũng không muốn nong quá nhiều, nhưng mà cô muốn nong một chút ở cái vùng răng 4, răng 5 để làm tròn cái cung răng thì cô sẽ chọn as needed. Và đối với cái ngả thì ở cái bệnh nhân này đã có cái độ cắn chìa lớn rồi, và cái xương ở vùng trước mổ răng ở cái phía ngoài của cái răng cửa dưới ấy, thì nó cũng mỏng, thế nên là cô sẽ không muốn ngả thêm các cái răng cửa nữa, thì cô sẽ chọn là năn. Vì vậy chúng ta chỉ còn một cái lựa chọn duy nhất là chúng ta cắt kẽ, chúng ta xử lý. Và cái quan điểm của cô không thích cắt kẽ vùng răng sau, cô chỉ thích cắt vùng răng trước thôi, bởi vì là cắt kẽ vùng răng sau thì thứ nhất là nó sẽ khó làm. Hard to do clinically and it's hard to use the space because normally crowding is at the front.
Và cả hai lý do cô không thích cắt kẽ vùng răng sau, thứ nhất là nó sẽ khó làm trên lâm sàng, và cái thứ hai là thường là các cái khớp cảnh nằm ở vùng răng trước. Remember, this is just to let the computer turn on or off movement. It's not the final goal. It's still changing. Cũng lưu ý là đây cũng không phải là cái gọi là mục đích, là cái biện pháp, tức là phương pháp cuối cùng, tức là trong quá trình là làm clean check các bác sĩ vẫn có thể chỉnh sửa được. Number 10, extraction. If we're extracting something, we mark those teeth down here. Cái lựa chọn tiếp theo đó là có nhổ răng hay không. Nếu chúng ta muốn nhổ răng nào, chúng ta đánh dấu cái răng đấy. Even doing a virtual extraction, you can test it and then not extract. So my advice when you're doing an extraction case clinically, don't extract the teeth until you test it on ClinCheck. It's a very good diagnostic tool. Chúng ta có thể có cái yêu cầu là chúng ta nhổ răng ảo đấy, yêu cầu phần mình nhổ răng ảo. Thế cái lời khuyên của cô là kể cả chúng ta có ý định nhổ răng, chúng ta từng nhổ vội, chúng ta cứ yêu cầu phần mình nhổ răng ảo, và chúng ta thử làm clean check nhổ răng, và chúng ta kiểm tra thế nào đã. Special instructions. The rest of the form is default, computer, automatic. This is now talking technician. Remember how we talk technician? Simple language, numbered requests. Otherwise, they will get confused. So anything you put here is manual, which means it can be error. So very simple. You can leave this blank if you want. A lot of doctors, Invisalign doctors who give this course will say, just leave it blank. Because if you spend 3 hours filling this form, you're still going to change everything on ClinCheck anyway. Cái phần cuối cùng là cái phần special instruction, tức là những cái chỉ dẫn cụ thể của bác sĩ. Tất cả các phần trước thì nó chỉ là cái lựa chọn các cái tích thôi. Còn cái phần này là các bác sĩ có thể trao đổi bằng cách comment, đánh cái yêu cầu của mình vào, và chúng ta cũng áp dụng cái nguyên tắc như là ở trong comment của ClinCheck, đó là đơn giản, chúng ta phải đánh số các cái comment của chúng ta. Và bởi vì đây là những cái comment trực tiếp của chúng ta nên là có thể chúng ta sẽ mắc lỗi. Thế nên là cái lời khuyên là nếu chúng ta băn khoăn thì rất nhiều bác sĩ bỏ trống, chúng không điền gì cái phần này cả. If I put anything here, it's often for me too, my treatment plan. So maybe if the midline is really off, I'm going to put that down. Or, you know, any of my specific goals. It's more for me than anything else. Đối với tôi thì nếu mà tôi ghi vào cái phần special instruction này để cho tự nhắc cho tôi nhớ thôi. Ví dụ như nếu đường giữa bệnh nhân bị lệch thì tôi cũng ghi lại. So very simple, either leave it blank or very simple. Use IPR for my lower anterior. Do not procline more than 1 millimeter because she's already got very thin gingiva. Ideal occlusion, matching crown talk, anterior from the anterior and the occlusive view. Very simple. Tức là lời khuyên là một là để chống, hai là comment thật là đơn giản. Ví dụ như trong ca này đánh hướng tự này, comment là cắt kẽ răng cửa hàm dưới, không ngả các cái răng quá 1 mm. Và hãy match cái top của chân của răng ở phía trước và ở phía bên dựa vào cái mặt phẳng khớp cắn. So the next, you right? Sorry, I translated wrong. Xin lỗi, không phải mặt phẳng khớp cắn mà là nhìn từ phía khớp cắn. The next step is uploading photographs. Photographs are compulsory. It's a very simple format. It will just ask, do you want individual image or composite image? So the landscape. And if you do, you click on the plus and it will allow you to search on your computer the way you upload, all of you guys are uploading these days. Cái bước tiếp theo là chúng ta upload ảnh đó. So you upload the photographs. Whatever you upload will appear here on the right, which is nice, so you can always refer to that with the ClinCheck. Upload radiographs, optional, I do for treatment planning. Upload phim thì không bắt buộc. Then you can check everything. Again, don't stress, all of this can be changed. Cuối cùng chúng ta sẽ kiểm tra lại, cũng đừng quá căng thẳng với tất cả những cái này, chúng ta đều có thể thay đổi trong ClinCheck. Then it will ask you, do they print shipping page here for PBS? Yes. If it's PBS, you need to print the shipping page. Otherwise, when they open the box, they don't know whose PBS it is. They have to have the barcode to match it to your prescription form. So really important that you print this shipping page for PBS. Tiếp theo là chúng ta in cái shipping page, là cái tờ để chúng ta gửi các cái thông tin để chúng ta gửi hàng ấy.
Then you put your PVS and your shipping page in and do some paperwork, and there you go. So then we treat her. There we go. So that's our patient. Messages for the treatment form. Keep it simple, don't stress. If you think that you don't know how long which product you're going to use, think how long would it take me to treat with fixed appliances and go from there as a gauge. It might be a bit shorter or a bit longer, but you can always change that. So any questions about the treatment form? This is logistics. This is kind of the boring part of the day, but it's something that you have to do for each submission. Cái thông điệp với cái phần điền vào cái prescription form, thứ nhất là làm mọi thứ đơn giản, và thứ hai là cũng đừng quá lo lắng thì chúng ta vẫn có thể chỉnh sửa được, và cái thứ ba là nếu chúng ta không biết chọn gói nào thì chúng ta thử tính toán cái cài rất là mắc cài khoảng bao lâu chúng ta ước lượng với Invi. Yeah. Các bác sĩ có câu hỏi gì ở phần này cho cô không ạ? Okay, let's have a break and then we'll come back and talk about aligner delivery and